Rồi, xin chào các bạn, mình vừa in xong 50 chiếc áo thun xanh bích của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản An Hòa. In đề can cho các bạn, in đề can rất là sắc nét, rất là đẹp luôn. Vải thun cá sấu màu xanh bích kết hợp với chữ trắng, logo trước ngực và phía sau, in chữ phía sau chữ công ty, rất là đẹp nha các bạn. Đây nó áo thun cá sấu rất là ok, vải rất là ok các bạn. Đây mình có thể kết hợp thêm viền cũng được. Viền áo có thể là viền màu khác, còn cái này là nguyên áo màu xanh bích luôn. Đây rất là đẹp nha các bạn. Rồi để quay thêm cho các bạn coi, đây là 50 chiếc áo mình vừa in xong. 50 chiếc áo mình vừa in xong, chuẩn bị ngày mai giao cho khách. Đây công ty trách nhiệm hữu hạn An Hòa. Rồi các bạn nào có nhu cầu thì cứ inbox cho mình tư vấn nha các bạn. Có đủ màu luôn, đủ size luôn, áo có màu xanh, màu vàng, màu hồng, màu tím, màu đen, đủ màu hết nha các bạn. Áo thun cá sấu hoặc áo thun trơn, bên mình có đủ hết. Rồi cảm ơn các bạn.